5 tiếng và mới vẫn dậm chân ở 50% cốt truyện chính. Chắc là nó tính theo những cái phần chính thôi, còn mấy cái nhiệm vụ phụ thì nó không cộng thêm. Ờ, Giờ chúng ta sẽ đi tìm cái con AI cuối cùng để đẩy cái cốt truyện lên thêm một mức nữa nha. Bắt đầu thôi. Tối hôm qua thì chúng ta tạm dừng ở cái chỗ rừng này, thì mình sẽ đi tới chỗ đây. Dù gì cũng phải đi đến đây thì mình sẵn tiện mình qua đây, mình tạt qua đây xem có gì lạ không. Cách đây 83 bước. Đi thôi. Cũng ai trời ơi, cái này mới khổ nè. Mấy cái nhiệm vụ mà dò điểm này nó khó chịu lắm. Hiệu ứng nước nhìn đẹp phết. An image of the old world. The building in front of the cliffs has the Pharaoh logo on it. Thế thì theo như kinh nghiệm mà của mấy kỳ trước với cái quét như này á, là phải mở cái map lên xong bấm chọn nó là cái quét hiện tại. Đâu rồi? Đó. Còn cái điểm mình nhận quét thì nằm đây, nhưng mà cái điểm á mà của cái quét thì nằm bên đây cơ. Đó, nó sẽ hiện ra một cái vành đai như thế này để cho mình biết là mình sẽ phải đi đâu. Và cái hình của cái vành đai này nó không phải là hình tròn. Đấy, hồi trước không biết bật này rồi đi mò mẫm khùng, thì chắc anh là nó là của bên này rồi nè, cái máy vòm nè, nhưng mà mình phải tìm cao độ đúng nữa. Bồn ong kìa, bồn ong kìa. Vậy ở đây phải xanh một mớ bồn ong rồi, cần để nâng cấp độ. Lấy cá nữa. Bồn ong thì cũng phải nhiều lắm. Ồ, có một con đang tắm kìa. Có con robot đang tắm kìa. Hệ gì mới nữa ha. Lord Strider nhưng mà hệ lửa, bắn vô trước bụng nó là nó ngủ. Plasma won't hurt him much. Này là con Red Eye, Lord Strider đúng không? Bắn vô trước bụng nó nè. Đúng. Đi. Một em là gì đây? Hai. Đúng một con vừa mới té xuống rồi. Ngủ. Đi luôn. Xong. Để giải quyết xong. Đây, bồ nông này, bồ nông này.
Rồi này chỉ có thịt à. At the top of those cliffs have a good view of the Pharaoh building. Nope. I should find another spot. I don't think that's right. I better keep looking. Gần gần khớp nó không chịu It tại would vì be too low to line up the image. Ồ, có con snap mo đây nè. 2 con. Không phải snap mo mà. Ý, con cục ngọc. Khả năng là mình phải qua bên kia rồi. Nhưng bên kia nó cao lắm, làm sao mà khớp cái này được. Chỉ có cua nữa, còn cua nữa. Chỗ này khá là đẹp nè. I think I'm almost in the right spot. That's it. Ok, may mắn mà kỳ này giải quyết xong sớm, kiếm được cục ngọc với con cua. Để xem còn con cua nào nữa không. Ở đây có một loại tạo này. Rêu tạo gì đó, không biết là cái loại này mình có lấy bao giờ chưa. Tạo hả? Keo gì đó, cái chữ keo là tạo. Chưa lấy bao giờ. Còn cái có cá đuối nữa kìa.
Mấy cái này thì khả năng là nó liên quan đến mấy cái chỗ nấu đồ ăn. Thường là mấy cái khu mà về sau này á, do ít đi, thành ra bị thiếu đồ dữ lắm. Nên thấy con nào phải diệt có lúc đấy à. Could shoot it with fire. Lửa, nước này, bụng, điểm yếu ở bụng. Bắn cái kia vô nước thì nó nổ tung. Nước này, nó có xì chưa, nó có xì chưa? Nếu nó không xì là nó không ấy đâu. Nhảy lên, nhảy lên. Chết mày. Mình phải bắn một cái túi ở cái ở dưới cái cổ của nó thì nó mới phát nổ. Có vị trí tương đối đẹp. Đây có con taxi gun mòng biển ha. Anh rớt đuôi nè. Anh nổ cái bình. Còn con nào nữa không? Thế không còn thì mình đi mót đồ. Đâu đấy? Sao có tiếng con nào gầm gừ đấy? Trên tai nghe thì nghe thấy có tiếng gầm gừ nè. Con nào nó đang ngủ ở đây. Rồi robot nó cũng ngáy nữa hả? Khu này khả năng là một cái quét gì đó. Đằng kia có một cái trại, khả năng là cái trại lính. Nó là khu người dân sinh sống. Cua nè, cua. Bồ nông nè. Con kia kìa. Nãy giờ cũng hạ được một số rồi nhưng mà con tôm hay gì nè. Tôm hùm bò vô bờ. Wow.
Khói này sẽ update được thêm chỗ chứa đồ. Đi đi bộ nông, đi. I can't override that machine until I find the right cauldron. Thấy nó, thấy nó. Rồi có màu tím rồi, ngon. Ây dồi, tốn cung tên quá. Lấy lộn tên rồi. Có 2 con shooter nè. Núp em. Tiếc ha, bắn được con còn. Còn con nào nữa hả? Tao vẫn thấy có tiếng ngáy ngáy à. Rồi, hoàn thành. Ấy. Con gì vậy? Con gì vậy? Ai rồi? Chết mồ. Té ra là con rùa. Chạy. Đợi đó rùa. Đợi đó. Now this'll do some damage. Qua đây. Chơi khô máu với rùa luôn nè rùa. Ơi, đâu vậy? Con nào nữa? Lên đây rùa ơi. Lên đây, ngại ngùng gì? Con rùa này chơi đánh lén nha. Mày quá, có khẩu súng đó ở đây chứ không là bị con rùa đấy nó tấp cho rồi.
Xem còn con nào nữa không? Kết thúc đợt đi săn rồi đi làm quest chính à? Mình chắc có lobster. Ồ, có màu tím rồi kìa. Nhưng mà thường á, màu tím của một số con nó lại là cái để mình bán kiếm tiền. Như pháo bông. Rồi chạy lại cái bàn đằng kia nâng cấp. Cái con Red Eye đó là cái con gần như có thể nói là con đầu tiên mà mình phải xử ở trong phần 1. Lúc đấy nguyên cái làng á, sợ cái con đấy. Ok, để xem thành quả của mình nó tới đâu. File lưu lại. Đấy. Cây này lên được cấp 2. Dạ. Cái này là một cái belo back ha. Đây đó cũng quan trọng. Cái hình turbo. Cần cái belo back giữ à. Cây này hiện giờ chưa có tác dụng lắm, là nó sẽ, nếu mà đấu 1-1 á, thì cái cây này có hiệu quả, nhưng mà đấu đông thì cảm giác không nên. Tại vì đấu 1-1 đó là mình sẽ ghim cái đạn của đạn lên trên người của cái con đó, xong sau đó mình kích nổ cái đạn này, mình bắn lên người nó đó, thì cái con đó nó sẽ bị ăn đam khá là nặng đô. Ok, vậy trước mắt mình nâng cây này đi, mình xài cung nhiều, tăng được tí 28 31, với lại nó tăng cái overall damage nữa. Lên được thêm một cấp nữa nè, lên đi chứ, quan trọng mà. Có cung tên cấp sau rồi. Ôi, lên được một cấp cuối luôn nè, lên luôn. Rồi mắc cây rồi, mắc cây cung xanh dương rồi, có vẻ tự hào quá.
Có cái gì mình cần ráp đạn thêm không? Đấy, update được rồi này. Này tăng cái đạn của cái cây súng kia lên. Đó, cái con tôm hùm nó cho mình mình bắn mãi mới được, có muốn một con tôm hùm phát sáng. Quan trọng tăng cung tên lên, đỡ mất công ráp giữa chừng. Rồi mất tay rồi, vậy thì tăng lên thôi. Đó, ấm áp. Cần thỏ, cần cá, cần gì y xèo hết, vịt nữa, mòng biển nữa. Cần một cái lông chim mòng biển nữa. Thôi trước mắt vậy đi cũng ấm no rồi. Rồi đi làm cái chính. Bây giờ chỉ còn một việc là đi từ đây qua bên đó. Rõ ràng cái cửa bự quá nhưng mà game nó kêu không cho vô. Open world nhưng đôi chỗ nó hơi miễn cưỡng. Nhưng mà cái lùm cây bụi này mình phải né ra, tại vì đâm vô nó thì không đi được. Bắt mình đi đường vòng hay gì. Còn có 400 mấy chục bước nữa. Mình thấy trên bản đồ đâu có xa chứ rồi. Đây có cá không? Đây có cá không? Bản đồ này nó kỳ kỳ ấy, nhảy tung. Một hướng thôi chứ. Cái cục đấy là dạng như cục chỉ đường. Vậy bấm một cái lá cờ ở đây, mình nhắm mắt đi thẳng cho nó lẹ. Ở gần đây có một điểm lưu nè. Trong gần đây có một cái shelter nè. Lưu cái đây 90 80 bước. Ấy mấy cái điểm lưu này để mai mốt có gì quay lại cho dễ. Ồ, con gì đấy? Trồn tanuki hả? Con heo rừng. Đúng rồi, xong rồi.
Ui dồi giời. Chỗ này là chỗ mình sẽ bị kích à. Mới nói xong. Damn. Hold your fire! I'm not here to fight! The barbarian's pinned down. Move in! Okay, whoever these people are, it looks like we're not gonna be friends. I need to get past these hostels and into the ruins. À, lâu lắm rồi mới có đứa ở ngay cái chỗ để mình làm trò này. These people. And why are they out for blood? I better get to Demeter fast in case there's more of them. According to Gaia, it should be somewhere in these ruins. Nhờ có cái kia kết thúc nhanh phết. Bùm, bán muối hết. Mấy bên này có cái rương này. Đây, cái rương đây. Đó, có cái rương. Đây cũng có. Cốp xe. Kiếm được đồng hồ mạ vàng. Nhìn đẹp không? Có bầu công anh nữa nè. Cái chim bồ câu thì mình không cần. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Bây giờ nhiều quá. Nhiều quá không có kiểm soát được hết trơn. 6 đúng không? Một, hai, đó là hai. Có một cái ở dưới hầm nữa. Mấy thằng ở đây nó mặc áo giáp nhìn cũng hay hay á. Không
biết là một cái tộc nào mới. Ý, có đồ vàng nữa nè. Cái súng ha. À, đồ hiếm, chắc bán được nhiều tiền. Và là đa phần để bán kiếm tiền thôi. Queen Marine. Ồ, cái cung rồi nó có gai gai kìa, nhìn ngộ, mót đi chứ. Đây còn không? Đây chỉ mới là một cái trạm thôi. Đây chưa phải là tất cả của cái quest này đâu. Khả năng là sẽ tốn nhiều thời gian đây. Fast by attack. Ở đây có nữa là 1, 2, 3 nè. The Greenhouse, khu nhà xanh. Looks like some sort of old office complex. Đây có một cái bông. Better leave it alone for now. Okay. Rồi một cái nữa ở đây. Có mấy cái ở dưới đất. Greenhouse. Faro Automated Solutions industry-leading biotech research facility. Agritech. Environmental remediation. Organic waste management. Whatever your company needs, here at the Greenhouse, we'll help solve your problems. Naturally. A Faro research facility. Bây giờ đã hiểu lý do tại sao con Demeter nó núp ở đây rồi. The Greenhouse. Faro Automated Solutions industry-leading biotech research facility. Agritech. Environmental Bởi vì đây là một cái công ty mà chuyên về chuyên về gì ta, công nghệ sinh học. Rồi nó còn có biết làm thơ nữa kìa. A metal flower. Demeter should be right beyond that door. But those vines are blocking the way. Unless I can cut through them, I'm gonna need to find another way in. Vậy là mình sẽ phải tìm cách để cắt được những này. Cuối cùng để làm được đồ chơi, để xử được mấy cái bông hoa rồi. Bông hoa, bông huệ rồi. Okay, find the hole.
lúc không biết chị Á Lòi nhà chúng ta có phải là có, được chế tạo khác con người không mà trâu bò ghê kêu dịch nó hết thục véo véo bay lên cả bạn lề luôn. Này giống một cái thang máy. Ủa? A room with no way out. Great. At least there's a console. A log. Just got off the line with U.S. Robot Command. Time's running out. Didn't have the heart to tell Harris that our cure might be worse than the disease. Even if adamantine wreath works, we still have to prove we can curtail the trailing plants efficiently. But Cobble's team is working on it over at Test Station Ivy. He'll come through. He has to. Adamantine wreath. Another secret project. Well, they made the metal flowers here and the vines, so maybe I can find a way to destroy them. If I can find Test Station Ivy. How do I get out of here? There we go. Great. These guys again. Whoever they are, they want me dead. I better be careful. Thì như cái clip vừa rồi là chúng ta biết là cái bông hoa kim loại đó là sản phẩm của công ty này. Và chúng ta sẽ cần tìm một cái thiết bị để có thể phá hủy nó. Okay. I could take those soldiers out quietly. 1, 2. Rồi, ban đêm mà còn chơi rượt bắt với nhau. Ôi giời, bầy.
1 2 3 4. Mình có thể cho một phát nổ được 3 em ở đây. Nó đứng xa nhau rồi. Cái này nó không có chiêu kết liễu liên hoàn giống như là 3 đứa luôn nè. Hai à. Ô bá. Đây là lúc xài cái này. You missed! I'm firing! Ôi. Feel that? For the ancestor! I'm coming! Ôi sợ quá cơ, sợ quá cơ. Give them cover! Ủa cái giáo của mình bình thường nó phát nổ bự lắm mà ta. Chán thiệt, gặp ngay cái lúc vui vui tính test mà nó lại không được. Mà trò này cũng không có vụ thảy bom. Này thì ý con này có cái súng xịn nè. Bất hứng. Này thì ảo. Này thì giáp. Giáp nè. I really wish these people would have talked to me instead of trying to kill me. Oh, now I need to find a way out of this courtyard. Đây có một cái bàn để update đồ. Chắc cũng vậy thôi, đâu có gì update đâu. Mấy cái update để được thì mình không có xài. Cần 2 cục đá. Nếu mà chỉ là tới cái áo tím thôi mà nó đã đòi đồ mà không có rồi thì với cái áo mà tóc cam mình nghĩ chắc không bao giờ đủ. Cái cung này, cái mũi tên này sẽ có thể bắn xa hơn là cái mũi tên mặc định của nó. Nên là nếu mà muốn bắn xa hơn thì mình
thể xài cái tên này. Này là tên thường, này là tên cao cấp hơn. Thì cũng có vẻ cao cấp hơn á, cái bản chính xác hơn. Đam cũng tốt. Ý gì có cái thùng này nè, thùng này ngon nè. Cho đồ đi, cho áo, cho quần gì đó. Đồ xịn xịn vào. Nâng cấp bom. Lên được cấp elite luôn. Berserk Hunter Around. Nó là cái tên làm điên. Khi mà bắn vô con robot mà bắn đủ thì nó sẽ bị điên. Còn cái này là tên mục tiêu, để khi mà mình bắn trúng con nào thì mấy cái con mà bị mình hack rồi á, nó sẽ tấn công cái con mà bị dính cái tên mục tiêu đó. Tiếc quá, tìm được cái con này trễ quá, chứ không mà biết úp sọt nó sớm rồi. Có cây này đi tỉa, nó vui nhà vui cửa. Có nè. Cũng hấp dẫn phết. Nếu đường lát nữa không phức tạp thì mình vác cây theo đi cho vui. Đúng rồi. Bình thường á sẽ không có ưu tiên cầm mấy cây bự bự này đâu, tại vì cầm nó đi rất là chậm. Nhưng mà do mình có mặc bộ đồ tăng tốc khi đi, với lại có học mấy cái bóp tăng tốc khi đi nữa, nên là nó mới đi nhanh vậy đó. Chứ bình thường nó đi chậm lắm. Đơn cử là bây giờ mình cũng vẫn đâu chạy được đâu. Mình chỉ có đi bộ, nhưng mà nó đi nhanh hơn bình thường. Cái cánh cửa nó chắc bên đây. Đây cánh cửa rồi. That door looks promising. I submit. Do as you will. I didn't want to fight your friends out there. They attacked me. If by death alone I can atone our trespass. I'm not gonna kill you, okay? I just want to figure out what's going on. Where did you get that focus? I'm of the chosen people. The Quen. The ancestors left the power of the focus to us alone, the eye that reveals the legacy. The
The legacy, huh? The legacy? The truth. It is in the darkness and the lost places. Among the ancient ashes and the bones of the before that it lies waiting. As a diviner, it is my task to seek it out. For the good of my people. You're looking for data. Maybe we can help each other. What's your name? Alva. Second diviner of the Eastern Expedition. I'm Aloy. Why don't we start again? Rồi bắt đầu tới cái giai đoạn nè, tâm sự này, mệt mỏi. I've never heard of the Quen. Our lands lie across the Great Ocean. We haven't been here before. So why come now? Our homeland has been ravaged by freakish weather. Terrible storms and blistering droughts. The crops are failing, the people are starving. When we looked for answers, it was proposed that if we had the courage to cross the ocean to Legacy's landfall, then we might earn the knowledge we need to save our people. But so far, that knowledge has eluded us. Wow. Đây. Chắc cái này là để kiểu một loại mở đầu cho cái DLC. Tại cái DLC đó tên là The Burning bãi biển bốc cháy. Tại vì như cái bài này nói là cái tộc người này nó ở bên kia đại dương chứ không phải là ở bên cái vùng đất này. So, your people call this place Legacy's landfall? No. Landfall is where we arrived. To the west, in the shadows of the sunken city by the broken bridge. You mean San Francisco? Yes. You're well versed in the legacy. It was a place of great importance to our ancestors. We had hoped to learn their secrets there, but so far that door remains closed. Even so, the data we discovered there has led us to this place. It might be our last chance. To find something that can save your crops and your people. Yes. If the ancestors will be generous to us once more. So you said your ancestors left your tribe that focus? Yes. 13 diviners have possessed this one since it was discovered among the ruins in our homeland. I have their honored names committed to memory. So you have one, but none of the soldiers out there did. We each have a role to play. No, it is the diviner's purpose to seek out the legacy, interpret the wisdom of our ancestors for the good of all, and to keep it safe, so that no one but the diviners know how to use a focus. Not even the Imperial family, and certainly not soldiers. So how many diviners are there? At landfall, a small group. Back at home, a few dozen more. That's a guess. Only the overseers know for sure, and I am not of their rank. Coi như là khác khu vực là khác luôn cả cái dụng cụ. Cái loại focus cũng khác, giống như ở một bên thì xài iPhone, một bên xài Android. Xíu mình muốn dò cái chữ OST nó là gì? Giám sát. So you call data from the ancient past the legacy? Yes. All that is not lost or forbidden. What does that mean? All that we are capable of reading, and that which is permitted. Okay, I'm not sure I get it. That's fine. So what do you use the data for? The greatest secrets are the ones that improve the lives of many. How to tend our crops, how to hold floodwaters back, or even cross the ocean. Technology. That is what I seek here. Technology that can help my people back home.
Those soldiers. They opened fire on me without warning. Why? It is the duty of the Quen to seek out the legacy and defend it from the ignorant and envious. Not that you seem ignorant. But back home, other tribes only mean us harm, and we were told the same was true here. Does that come from your legacy? The legacy is truth. But we have been known to misinterpret it. I hope time and the wisdom of our ancestors will guide us down the correct path. Yeah. I hope so too. I'm looking for a place in this facility called Test Station Ivy. Have you found any data that mentions it? No. But I did find something that looks like a map. But it was unreadable. Lost. Maybe I can make some sense of it. There. There's a lot of files here. I've been through all of them. Look in the GH facility section. Like I said, a lost file. You can't see the map? It's okay. It looks like your focus is an early model. The operating system won't be able to read any files created after the mid-2050s. But I could share them with you. Share them? You can see what is lost and forbidden. Not lost, not forbidden, just a newer format. There. That's where I need to go. But you can't get there. We've been here for a week trying to get deeper into the complex. The way has been blocked by rubble. And what about this tunnel? It looks like it unlocks from here. No. I thought these might be some kind of access controls, but I couldn't read enough data to make them work. Let's try with my focus, okay? I believe these consoles were meant to be operated in unison, but I'm not sure. Ở đây là đang nói về sự khác nhau về về đời ha, đời thiết bị. Cái kia là đời cũ, còn này là đời mới, gọn hơn, đẹp hơn, nhìn ra dáng iPhone hơn. Try the consoles? Thiết bị này phải hai người cùng lúc. Okay, here we go. Following your lead. The ancestors have shown us the way. Come on, let's go. You want me to come with you? It took both of us to open up that tunnel, didn't it? Ê bậy. Tự nhiên cầu thang thì không đi, tự nhiên nhảy xuống. This place is a maze. According to the map, there should be another exit further in. Just stay close. Lead the way. Vậy cái dấu mà mình thấy ở dưới đất thì chắc ăn là cái thùng vừa rồi. I can't believe you actually got us in. I was dreading having to stay here any longer with those soldiers. The way they slaughtered the barbarians that approached the site. Well, it was like they enjoyed it. Most of my people aren't like that, I promise.
con kia ở bên kia đại dương nhưng mà cũng phải cùng à. Tưởng phải xài thứ gì như gươm ánh sáng đồ cho nó tươi mới chứ. Oh, fire gleam. À, thứ này là đảm bảo là bên kia không thể nào lại phá hủy được, có mình thôi. Better stand back. Are you okay? Yeah, I'll make it. Tại vì cái dụng cụ kích nổ đấy là cần cái cây giáo của mình, cần cái bộ kích nổ do thằng cha Silent nó chế nó nghĩ ra nữa. Quét đi. Bí lùi rồi. Through here. Chị kia chắc phải mồm chữ A miệng chữ O rồi. Phải chứ. Đâu ở đâu có con mà nó trâu bò như thế này, tường bê tông ở dịch cái phặt bay luôn. Đâu nữa đây, đâu nữa đây. A dead end. Maybe we should try another path. Đi đường khác We à? haven't tried that smaller tunnel over there. According to the map, the exit should be this way. Oh, must have taken a wrong turn. Không, đường đi đúng chứ, wrong turn đâu. Mót đồ chứ phải I'll đi. be glad to get back above ground. Yeah, it feels like a tomb down here. Rồi, ra rồi nè. A hatch at the top of the ladder. That can't be good. They fly to and from the complex several times a day. Only the ancestors know why. Well, the ancestors are dead, Elva. Of course. How else could they be ancestors? Looks like we have more pressing concerns. Follow my lead.
We can fight them, or try to sneak past. Your call. Could try using acid ammo. Ồ, đây có con gà. Blades around its eye. Digging tunnels. Thực ra hạ mấy con này cũng đơn giản thôi. Mà tại ngựa muốn làm một tí sai lầm cho nó vui nhà vui cửa. Ở đây. Không, ngu người luôn. Get this from my stash when I need it. Ồ, bên dưới có con gì nữa kìa. Con nó khác nữa. Lost Rider. Áp phiền phức. Tại sao chưa gì đã bắn rồi? Con này khá là phiền. We might just have them. I've never seen anyone fight machines like you do. Ồ, con gì lạ vậy? A vent. I think I can pull it open. It's not hooking onto that. Got it. I'm right behind you. The entrance to the complex. Looks like it's locked off. Hay là nếu lúc nãy mà mình nhảy lên đây trước á, thì là sẽ không mở được cánh cửa đó.
Tại vì cái góc không thích hợp để mình dịch nó ra. Chung cũng hay không bằng hên. Bầm ơi, lúc thì nhảy được lúc không, bó tay. Như Assassin's Creed là cái đó là nó nhảy liên tục, nhảy qua hết mấy cái bậc nhìn đẹp mắt lắm. Cái đâu có tự nhiên nửa chừng hụt chân. Úc Châu hồi má thương. Ok, có con nào ở đây không? Không. Maybe we can get through that hatch on the ground. It looks like the one we used at the first station. There's consoles up here too. But no way to get to them. You stay put. I'll see what I can find. There has to be another way to reach those consoles. Ở trong đây mà nó dò được con dê đang đi lợn vợn ra ngoài. Có cầu thang. Mình sẽ cần cái khóa. There we go. Huh. There's some space back there. Supplies. Lần đầu tiên thấy nó có phụ đề một cái tiết mục nào đó. Ồ, có cái key luôn nè. This should help. Rồi mình có cái chìa khóa rồi đó. Xem khoắn nốt bên này nữa. This one won't budge. Maybe one of the others. Rồi mình sẽ mở cánh cửa này ha. There we go. That looks like some sort of conveyor. You think you can move it over to me? Yeah. If you can hop on top of it, I can get you to those consoles. Exactly. Nhảy lên thím. Đứng ở chi vậy? Hold it there. Let me just... I jumped on top. Hold on. That's good. Jumping over. Made it. I'm at the console. Wait. There's data here. A lot. But it's blocked. Something's restricting access. If I can't get past it, my mission here is doomed. Alva, I'll help. If I can, okay? But first we have to get out of here. Right. We need to open the hatch. Okay, let's see. Okay. I'm unlocking a storage unit. There should be a power cell inside. Then you need to find a way into the generator room. Okay, I'm on it. Chạy, nó nổ to lắm. Hey Lloyd, would you mind warning me next
next time you decide to, blow up a wall? I'll, try. I gotta move this. I found the energy cell. Vừa vặn có cục pin luôn. Đâu? Que. Ở đen thùi lùi này. Nguyên một đống khay mà có đường cục pin xài được, đúng là ảo. Doesn't look like the generator's in this room. It has to be somewhere else. Okay, that brought power back to the doors. You can reach me now. On my way. I should be able to reach all the upstairs now. Ok. Thấy rồi. Okay. We need to operate both consoles simultaneously to open the hatch. I'll get to the other console. You stay here. Ngon lành. Qua được bên đây rồi. Ready when you are. Bấm nút thôi. Okay, you ready? On two. 1, 2. Commencing adamantine wreath vulnerability test scenario 12C15. Okay, that's where we need to go. Magnetic field engaged. Initiating biomass conversion process. What? No. How do I shut this thing off? Failsafe exceeded. Test cannot be aborted. What is this? That's how the world ended. Test complete. Adamantine wreath structural integrity uncompromised. What did we just see? Alva. Let's meet below. I'm gonna share a file with you, okay? Test log, I think it's Tuesday the 2nd? Who cares? I'll say this for the end of the world. It's jam-packed with irony. We developed biomass conversion here. Infinite food for infinite machines. And now we're racing against time to find something to give them indigestion. Well, it works. War machines won't be able to eat the wreaths. But can we deploy them in time? God, I hope so. I don't understand. Your ancestors? They were wiped out. Your legacy didn't tell you that? The time of ashes. But most of the data about that is lost.
or forbidden? Well, they created machines that consumed all life. You just saw how. It's a miracle anything survived. I don't want to know this. This is not why I'm here. I need the wisdom of my ancestors to help save my people, not forbidden knowledge of their sins. I need to find something that helps, something to bring back. The overseers will punish me. Or even worse, people will die. Do you understand? My family, my sister. I left her when she was 14. Already you could see her bones. They will starve. Alva. Alva. I get it. I do. It's hard to explain, but you and I are working toward the same goal. And if I succeed, your people won't need any data. Things will just... they will get better. But even if I believe you, my people won't. I need to bring something back. Okay. Then we'll go to Test Station Ivy. And if I can find a way to kill those vines, then I will have access to the data core. What I need is in there. I'm pretty sure that if I take it, it will unblock access to all the data that this place has. And that will give you something to bring home. I'm not sure I understand. But every secret makes its own maze. A diviner must persevere. Go on. I'll follow. We need to keep moving. Test Station Ivy can't be far off. Mẹ ơi, leo xuống một con cái đi. Nó không có tự động bám vào cầu thang nha, mắc cười. Another maze. But the road to truth is never a straight line. So the metal flowers, what the data referred to as adamantine wreaths, they were supposed to stop the destruction that caused the Time of Ashes? Looks like it. This pipe looks like it goes all the way to the surface. I think we're under the proving grounds. Maybe it connects the rig to the tower. Best not to linger here long, then. So, I never asked. Are you from around here? No, I'm not. I spent most of my life this far east. Oh, we've both traveled a long way, then. Thì theo như cái công ty này nghiên cứu là chế ra cái bông hoa kim loại đó là để giảm cái tình trạng mà There has to be an exit somewhere. giảm tình trạng lộng hành của mấy con nano, nhưng mà có cái gì đó nó sai sai, thành ra là nó mới sinh ra một cái loại cây mà mình không thể nào phá hủy được.
Bây giờ chỉ để phá hủy cái bông đó thôi mà bây giờ mình phải đi tìm mà mò này. Và đó cũng sẽ là cái tool cuối cùng của trò chơi này. Cold and damp down here. This is it. Okay. Let's find a way to get into the proving ground. Kiểu như là lúc mà chế ra mấy con robot á, thì mấy con robot là nó có Complex should be test station ID. Well, let's hope it holds the answers we seek. nó sẽ ăn hoa màu, nó sẽ ăn cây cối. Đó, thì cái công ty này nó mới chế ra cái thứ gì đó để cho những con đấy nó không ăn. Có một con Belobac bị chết ở đây. Đây cũng có một con Belobac. It's so still. Yeah. Keep your guard up. Không phải mình giết nó không cho mình mod đồ. Không cho mod. Ai à? It's one of those machines. It Ủa? can turn invisible? We're gonna have to take it out to get into the test station. Check nó. Chơi ngu rồi. Hoặc là nếu lúc nãy mình chạy ra cái kia nó cũng hoạt động à. Con này là Red Wing. Để coi điểm yếu nó nằm đâu. Điểm yếu nằm ở cổ. Có thể bắn vô đây để cho nó phát nổ, nhưng mà điểm nó bé quá. Nó có hệ thống tàng hình nằm phía bên hông. Nó có anten nữa để gọi đồng minh. Con này là đồ chơi ngập người luôn á. Ở dưới thì là nước, ở trên thì là điện. Bé quá. Nó yếu với lửa. Ok. Yếu với lửa. Cái cổ ở đâu? À, con dơi. Giờ mới nhìn ra nó là con dơi. Một con dơi khổng lồ. Ngựa cổ lên. Ây da, ai, vội vã quá. À! Nó sắp bán muối rồi.
Rơi nè em. Rơi nè em. Rơi nè em. Terrifying, but amazing. Well, you helped. We should be able to get into test station Ivy now. Nếu như lúc nãy mà mình chạy lại cái tháp này thì con này nó cũng xuất hiện à. It's carrying one of the metal flowers. Is that how they've been distributed? Airdrops from these machines? We shouldn't linger here. There might be more machines. Tới đây cho vui khổ thân. Vậy là cái con rơi này nó là cái đứa mà chuyên đi thả những cái bông kim loại này ở khắp nơi. Hôm đấy mà đó, mấy cái con Belobac chết này là để mình bắn nổ nó hạ con kia. Mà mình lỡ bắn nổ rồi. Bơm tí máu người nào. Đây có con gì nữa nè. Giờ phút. There has to be some data here on the adamantine wreath we can use. I trust your focus will see what mine cannot. Oh. That's interesting. Find something? The 4th test station. Willow. It looks like it's underwater. Huh. That might be worth a look sometime. I must have faith. I walk with the ancestors. We shall find what we seek. But so much is still hidden from my focus. Không biết là mai mốt mình có rượu con nhỏ đó nhập băng không? Nhập băng thì nhập băng thì ở dưới gì đó, ở chỗ căn cứ á, là kỳ đó mình có đưa mấy đứa ở đó một bịch mấy cái cục đeo tay này đời mới nè. Hết à. Another log. We're done in every way. The wreaths work, and Cobble came through on a way to destroy them. Downloading a coded key into the deployment shell triggers an enzyme that causes the wreaths to eat themselves from within. But it's too late. The latest projections from US Robot Command have swarm reproduction, outpacing our ability to drop the shells by 375%. Not even close. I guess we deserve this. I deserve it for what I made here. This will be my last log before evacuation. So all their efforts were in vain. They ran out of time. At least we have the software module they created. It should get rid of the vines produced by the metal flowers. I need a workbench to load the module onto my spear. There's one back at our camp. The map showed a path leading back there past the next room. Coi như là mình không phải là mình sẽ cắt cái cây đó, mà là mình
sẽ truyền một cái mã phân giải vào để cho cái cây nó tự hủy luôn. Có người ký tên lại là Chereverie nữa. That must be the fourth testing station we saw on the map. Looks like it's been flooded for a while. In here. We'll have to climb up. Right behind you! Đây nó nói là cái khu này là khu nghiên cứu thứ 4, nó bị ngập nhưng mà cái cửa khóa luôn rồi. Giờ mình có thở được ở dưới nước thì chắc cũng không xi nhê. Qua đây. Lên. We can use the line to get down. Right! Easy! But we'd better make haste. After we encountered barbarians, our lieutenant called for reinforcements. They could be here any time. Right. Nhưng mà nếu mà tụi nó có ở đây thì nó cũng là phe của mày mà. Mắc gì phải lo lắng ta. Cái tool cuối cùng của trò chơi. Now what? Now, we get to that data core. Có chỗ lưu không? Nhớ rồi, cái này là cái đường đi vào. Đây là cái đường đi vào. Có cái bông. Let's hope this new module works. Now it's blooming. Let's see if the software works. Door's clear now.
giây phút này. The data core looks intact. Time to bring Demeter home. Demeter, it's time to go home. To Gaia. See the morning. Yes. Elizabeth Sobek. Alpha Prime. Master override activated. Restoring Demeter's subordinate function to original code. What did you do? I've never seen my focus glitch like that. I found a special type of data. It's something you can't read. But they kept a tight grip on the data core. But now you should have access to the central server. All of it. Should give you something to bring home. You were right. Hundreds of archives. Almost all of it relating to agriculture. It would take us years to get through all of this. But we don't have that kind of time. What you said before about... Alba! Hold your fire! By the word of the ancestors, you must stop. Come. Look at who you fired on. That barbarian killed our soldiers! Only those who fired blindly. She is no barbarian. She gave me the data we need. Come, look at her. Can't you see? Elizabeth Sobek stands before you. An ancestor reborn. Diviner! We should bring the ancestor back. It is we who follow their word, Commander, not the other way around. My apologies, Dr. Sobek. Our people's faith is strong, but there are those who are not as familiar with the legacy as they should be. You heard the Diviner. The data has been found. You two, with me. The rest of you, meet us back at the beach for return to landfall. I can't talk long. They will have many questions. So do I. Your people know a lot about the past. And about Sobek, I guess, but they're... Please, I must know. What you said before about working towards the same goal, how long will it take? I don't know. A few months? Then you are my family's best hope. Let nothing get in your way. You have opened my eyes to many things, and for that, I thank you. But now you must go. Will I see you again? Soon we return to Legacy's landfall. It might be dangerous for you to go there. Well, tell me how to reach it, just in case. We made landfall on the northeast edge of the sunken city. The currents around the archipelago are vicious, and the only approach is from the south. And it is guarded. Only attempt to go there if you must. Diviner! What's the delay? Please, go. If you attempt to stay here any longer, they may want to take you with us, and that won't go well for anyone. Rồi, chết mấy đứa kia luôn. Cửa khóa then cài. I need to get Demeter back to Gaia anyway. But I might want to explore the area before I make the trek back to base. And now I can use the vine cutter on those other metal flowers I found earlier. Ồ hô hô. Giờ mới thấy nè, mình có quả bom nổ nè, mà còn cấp cao nữa. Ồ, có từ hồi xưa hả? Mà cấp thấp thôi nè. Có cái đó là đặt bẫy vui. Cớ nào cũng cho tụi nó lên đường bán muối được hết. Có cái gì đây nè?
Một là mình đi bên đây, hai là mình đi bên đây. Và mình quyết định là mình sẽ đi lên đây. Lát nữa lúc mà về căn cứ chắc nó lại nói chuyện thêm cả nửa tiếng nữa cho coi. Ôi lô, cao thế. Nhớ hồi xưa muốn bắt mấy con cá ở trên bờ sông là lấy cung tên bắn á. Còn giờ muốn bắt cá phải bơi. Seem like a good die. Hơi cao á. Không biết lên được không. Ok, leo lên rồi. Nâng cấp thì chắc cũng chả có gì để nâng cấp đâu. Bây giờ chúng ta sẽ teleport về base cho nhanh. Tốc độ loading của cái base 5 đúng kinh khủng. Đấy, xong rồi load xong rồi. Ồ, có tin mới nè. Đâu rồi? Em xin miếng tin tức nào chị? I see you, champion. Sit, please. I hear strange lights have been spotted to the south in the still sands. We abandoned those ruins when the sandstorms and machines became too much to handle. I wonder what's been going on there since then. Quite a mystery. Ồ, này là quét ở bên Las Vegas. Cũng được, có thời gian mình sẽ qua đó coi. Ha. Bây giờ mấy cái metal flower nó đổi hình dạng rồi. Ok. Let's hope the Tanaks don't get too curious about what Merlin's been up to in Vegas. I should check up on those guys when I have the time. Đồ chơi mới không? Bom. Cũng vui. Này, cũng téo. Còn nó có bán mấy cây tím nè. Có cây cao, cấp cao hơn rồi kìa. Đam 45. Con tay the Ripper, không biết là con gì.
Interpol. Đây là chuyên lửa. Cây này thì nó có cái là axit, mà cái xới xoáy là axit. Có độ tím rồi nè. Don't let the pretty landscapes fool you. It's deadly out here. Vô đây hỏi thăm mấy thằng tèo trong đây. Ôi giời ơi. I just don't get this last part. Maybe we can look at it together later. Have a conversation about it. I'd like that. Aloy, there are more supplies in the chest. Help yourself. Bắt đầu tìm với bạn này, tại bạn này núp trong hốc không mà. You busy? One must never be idle when at war. But there is always time to speak to one's commander. Oh, that's not really how I see myself. It is how we see you. Anything interesting happen while I was away? I found an acceptable place to practice with my blade. Oh, and where's that? Outside, above the base. There's a nest of sunwings that are always up for a fight. Ever thought of sparring with something that's not trying to kill you? That would defeat the purpose of the training. Anything else you've been looking at with that focus? Gaia showed me the knowledge you recovered out in the desert. I am no chaplain, but I'd be curious to test if something I read is true. What is it? The Old Ones believed one could hear the great waters, even in the middle of the desert, if you carried the carcass of a water animal with you. They called them seashells. That sounds kind of gross. What have you been up to? Varl has asked to learn the differences between my people's clans, so I've been teaching him Tenakth history. It is heavy with blood and death, but also with honorable deeds and vanquished tyrants. Maybe you'd like to hear about it as well, when our mission is done. I'd be honored. Nãy giờ từ điển cái từ chaplain thì nó là cha tuyên úy. I'll let you get back to your training. And so will I. Đó là một vị mục sư mà chuyên gì đó hỗ trợ cho những cái người mà
ở trong nhà tù á. Để nó ghi vậy. Aloy, you've returned. And you come bearing gifts. Does this mean we'll soon be able to uproot the Zeniths from our lands? That's what I'm hoping. Good. It looked like you were working on something over there. With Gaia now growing in strength, I've been trying to find a way to heal the land gods, even if some people think I should give up on them. Already said I was sorry. Your friend thought it'd be a good idea to replace the land gods with new machines when Gaia recovers. It wasn't. The land gods have taken care of our people for generations. They are not some broken toy to be thrown away. Even if they are just machines doing their job, to abandon them in their time of suffering seems cruel. I'm sure Varl understands that too. He does now. I had to get pretty mad at him at first, though. You know I can hear you guys, right? Varl looks pretty focused. He's been obsessing over the data revealed to us by Poseidon. Just the other day, we read about mountains hiding deep underwater that spew fire. If I understand correctly, Gaia said the flames they release come from the very center of the Earth. Like a heart, beating with the life of the world. As always, the cycle can be found in even the most unlikely of places. Of course, Varl's mostly interested in watching explosions happen underwater. You ever play that board game Aaron set up? Strike? I'm the one who gave it to him. I was hoping it'd distract him enough to spare us that ruckus he calls death metal. No such luck. I should get going. If you need me, you know where to find me. Nhưng mình cũng ít khi nào về trong căn cứ á, thì mình ưu tiên nói chuyện với mấy người này sau khi mà mình đưa cái cục kia cho Gaia, con AI chính á, thì tất cả những cái lời thoại này nó sẽ thay đổi nữa. Aloy, is that what I think it is? Just need to merge it with Gaia, and she'll have enough power to handle Hephaestus. Good news. So, what can I do for you? So, you and Zoe got into a bit of a fight, huh? Should have known better than to suggest Hephaestus could make new land gods to replace the old ones in Plainsong. The last thing I wanted to do was dismiss their traditions. But I was trying to look at things differently. More like you know? To see a machine as just a machine. Yeah, I guess I led you into trouble there, didn't I? Not your fault. Don't worry. Looks like things between you and Zoe are better now. I suffered through a few hours of glaring silence. Then she seemed to move on. Sort of. How do people do this? How do I know if the next thing I say won't blow up in my face? What if an apology is not enough next time? You give her a stuffed animal? You're the worst. You know that? What makes you think I know anything about any of this? You're on your own. Abandoning me again, huh? Well, if she kills me next time, it's on you. Better get this to Gaia. You did it, Aloy. Let's hold off on the ale till it's over and done with. I'll let Aaron know. Cái sự đáng sợ của trò này á là cái câu thoại nó thay đổi theo cái tình huống, theo cái thực tế mà mình đang trải nghiệm nữa. Ví dụ như giờ mình đang đeo cái cục đấy ha, thì Aloy sẽ nói là bây giờ tôi phải mang cái cục này đi cho con Gaia. Mà nếu mình đưa rồi nó sẽ không nói vậy nữa. Hay vậy á. Looks like you got what you wanted. Yeah. It's almost time to go after Hephaestus. Finally. We get to rock and roll. Yeah, at least that's how the old ones said it, I think. Bet you're used to that focus by now. Well, I can hit machines in their weak points. I guess that's something. I wish all the other data was as easy to deal with. To be honest, it's hard to understand half of what's on there. And then the other half reminds me, this isn't a fight you can win by just
waving a hammer, which is kind of what I do. But hey, that just means I gotta study harder. Make myself useful. Just give it time. What else have you been studying with your focus? Yeah, I've been looking into this Vegas place you found. Gaia showed us everything that happened when you went to get that Poseidon thing. I mean, this Merlin guy seems pretty smart. Though, risking the Tenakth clan lands for a light show is a bold move. Maybe I should check up on them at some point. Just in case. Right. Giống như câu thoại vừa rồi á, là nó nói về chuyện là nó nhắc lại cái quest là mình nên đi thăm mấy thằng cha mà tổ chức biểu diễn ánh sáng ở Las Vegas. Anything happen I should know about? Zoe asked us to help her bring more plants in here. Not for eating, apparently. Yeah, if you ask me, the place is fine as it is. You know, metal might be plain, but it's sturdy. Nothing wrong with that. Who needs a bunch of vegetation? I should get going. Say hi to Gaia for me. Thôi, còn một người nữa. Còn một người nữa thôi. Đâu rồi? Đâu rồi? You. Hey, just wanted to see how you're doing. I'm fine. Because the last time we spoke about Tilda, you got pretty upset, so I... Forget it. Was there anything else? So, have you been going through more of the recordings for my focus? What about studying Hephaestus? Have you been doing that? A little. It's quite different from the subordinate function that escaped Gaia Prime 20 years ago. How so? It's mutating. Changing its own code. At this rate, we'll never capture it. We'll find a way. If you say so. What else can you tell me about Tilda? She liked to talk about her paintings. What about herself? Did she ever talk about her life on Earth, how she joined the Zeniths, something like that? She never said much about herself, and she hated it when I asked too many questions. But I think, back on Earth, she was an expert programmer, given that she built a data channel the other Zeniths couldn't detect. Is there anything else about her that we might be able to use to our advantage? She was the first real person who ever bothered to speak to me. I wasn't really assessing her for strengths and weaknesses. So, aside from Varl and Gaia, who else have you been talking to? Zoe told me how you met after your escape from the Hades Proving Lab. I had no idea you were severely injured. If the Zeniths had killed you, life on Earth would be doomed. My escape would have been for nothing. But they didn't kill me. And thanks to Varl and Zoe, I was able to recover. You said you and Varl talk sometimes. What about? He told me about your tribe, the Nora, and the proving ritual you did. I told him if I was born into the tribe, I'd never be able to do the proving. It does require a lot of physical training, but there are plenty of other roles besides being a hunter. I don't think I'd be suited for any of them. Well, I guess it's a good thing you're not a Nora, then. That's enough for now. Good. Rồi, thì lên gặp Gaia thôi.
Is it me, or do the old ones just look funny? Funny how? They're close. They're weird. They're so tight. For once, I'd have to agree. I'd rip those things to shreds in a fight. Guess they didn't move around as much. It is good to see you again, Aloy. I see you have recovered Demeter. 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 Cái Việt Nam mình dịch thành Demeter hả? Demeter. With the acquisition of Ether, Poseidon, and Demeter, my heuristic processing density has expanded greatly. I should now be able to absorb Hephaestus, and fortunately, we have made progress on a plan to capture it. With Varl's encouragement, Beta analyzed all available information on Hephaestus. Its expansion has been rampant. It is too large to be beamcast, and the kernel you have been using could never hold it. Therefore, it must be contained in a location with a direct physical connection to me. A place with 2 data cores. 2 cores? Where would we find a place like that? Gemini. An abandoned cauldron in the desert west of here. Seismic activity disrupted the original construction. 2 data cores were built as a result. I've been there. The Tenakth marked the entrance as some kind of ritual ground. We'll have to bring you there by hand. I have devised a blueprint for a suitable, albeit unwieldy, transport rig. It will require 2 people to carry it to Gemini. I can help. Once I am installed on the first core, I will call down Hephaestus on the other, trapping it. I will then initiate the merge. However, in order to construct the rig, I will need considerable help. Can you build it? I suppose I could, but it's not gonna work. The Zeniths will find you. Minerva won't be able to conceal your location. That is correct. Absorbing Hephaestus will create a significant power surge, easily detected by anyone capable of noticing. But what if there were multiple power surges? To fake out the Zeniths? If Erend, Zoe, and Katalo spread out to the other cauldrons and create their own surges, would those conceal the one at Gemini? Analyzing. Such a tactic might be effective. With Beta's help, we should be able to build a set of handheld pulse generators. I told you it's not gonna work. I did a test. Hephaestus has written Alpha clearance out of its access module. You'll never be able to capture it. Then we need a higher level of clearance. There is no higher... Ted Pharaoh's Omega clearance. The one he used to purge the Apollo database and kill the Alphas. But to get it, you would have to find Thebes. The private bunker he retreated to when the world ended, and nobody knows where that is, not even the Zeniths. Their only intel was that it was somewhere in San Francisco. That might be all I need. Alva, the Quen diviner I met, said her people had set up a base at landfall. They were searching for data in San Francisco from there. She might be able to help. So I guess I'm headed all the way west. While I'm gone, will you be able to build the rig and the pulse generators? I'll try. I'll make sure she has what she needs. Alva said the Quen have a ferry on the coast that they use to get to the ruins of San Francisco. That's where I need to go.
managed to unlock an additional room near the servers. Understood. I'm back, Gaia. Hello, Aloy. What would you like to discuss? Have you been able to make use of Demeter's functions? Yes. I was able to mitigate most soil conditions and restore a temporary balance. You should notice less rampant plant growth in the area. Maybe that'll give Plainsong's fields a chance to recover. Unfortunately, recovery in that area is unlikely without the assistance of the Utaru's land gods. I have discussed this matter with Zoe. I believe we may have a workaround. Yeah, I'm helping her out with that. There's something I'm still trying to figure out. Why was Demeter using flying machines to distribute metal flowers? In its deranged state, Demeter was defending itself against a robotic swarm that would devour all plant life. It thought the Pharaoh Plague was still happening? It feared it would come again. As part of its directive of receding Earth's vegetation, it sought to protect plant life at all costs. And considering it had 20 years to proliferate, I expect you will continue to find the fruits of its efforts for some time. That's a good thing I have the code to dissolve the vines, then. Beta's convinced we won't be able to capture Hephaestus. With that attitude, do you really think she'll be able to build the rig and pulse generators? It may take some coaxing, but with some assistance I am confident she will. I don't get her, Gaia. She's so quick to assume we'll fail. She's nothing like what I thought she'd be. I guess it'll be best if she stays here when we go to Gemini. Để con ra là ở chỗ này khi nào mà đi ra kia làm nhiệm vụ xong về cái thấy căn cứ bị bắn chặn. All this data I've picked up in ancient bunkers and ruins. I guess I never really thought that other people would be looking at it. Based on my observations, your companions engage quite frequently with this material. Erend has asked on numerous occasions about birthday parties. He appears perplexed by the tradition of serving a sweet confection, as it conflicts with the Oseram tradition of serving sparkling stout ale. He also suggested we host a party for you, as a surprise. Yeah, no thanks. That is what I predicted. Is Katalo getting along with everyone? Yes, though he prefers to spend most of the time alone. He appears to be collating data on war machine progression and significant battles during the Pharaoh Plague, to aid in the creation of a war map of Operation Enduring Victory. I believe he aims to study the tactics of Old World warfare. I'd be interested in seeing that. It appears to be a private pastime for him. He has repeatedly declined my offers to assist his research. So our plan to capture Hephaestus. Let's go over it again. As you wish. Thanks to Beta's test, we now know that Hephaestus will not respond to your Alpha clearance. Which is why you will need to procure Ted Pharaoh's Omega clearance. Right. From his personal bunker, Thebes. While you are gone, I will assist Beta in building the transport rig and pulse generators. When we get to Gemini, I will need to be installed on one of the facility's cores. The second core is for Hephaestus. Using Omega clearance will allow you to trap it. And then you'll be able to absorb it. Not quite. You will need to manually remove Hephaestus's malicious code before the merge. How long will that take?
There are calculations I still must run, but I estimate a few hours. And during that time, the others will create a distraction for us using the pulse generators, right? Correct. They will each take position at a cauldron door and fire off their device. The energy surge should mask our activities until the merge is complete. And then we'll have everything we need to defeat the Zeniths. Sounds like a plan. So now that you have Ether, Demeter, and Poseidon, how's the biosphere looking? In the local region, conditions have improved. Superstorms have subsided. Water sources have been purified, and soil conditions remediated. These improvements will stave off environmental collapse for a few additional months. Well, with luck, soon you'll have Hephaestus. Then you'll be able to fix the biosphere for good, right? Correct. I will be able to design and produce robotic agents to permanently reverse the environmental damage that has accumulated. There's something I've been wondering. How could Ted Faro create a clearance level higher than Alpha? Elizabeth made sure he wouldn't interfere with the project. It is plausible he tasked his own engineers with creating a backdoor to the Zero Dawn system, without Elizabeth's knowledge. My predecessor did not even know of its existence until he activated it to purge the Apollo database. It is, in effect, a blind spot, one that will allow us to subdue Hephaestus. And fortunately, thanks to Beta's information, we know where Omega clearance may be procured. Right. Somewhere in San Francisco. So the facility where I recovered Demeter used to be a Faro agricultural research facility. It's where they created the biomass conversion system, but also adamantine wreath. Did Elizabeth know they were working on that? It is likely she was briefed on other efforts to combat the machine swarm, though her focus was devoted only to Zero Dawn. That makes sense. But they actually got the wreaths to work. If they've been able to deploy it against the Faro Plague in time... Using the data you recovered on the project, I ran several simulations and have concluded that it would never have worked. In all scenarios, the Faro war machines would eventually hack and deactivate the wreath before they could contain the swarm. So Zero Dawn really was the only solution. There was a lot of data in the greenhouse facility about agriculture. Do you think it'll help the Quen fix their homeland? I will run a query. Complete. The data contains information about novel crop production methods, which may be beneficial to the tribe in the long term. But new crops aren't going to save the world, so I guess it's on us. It is. So Gemini has 2 data cores. I've never seen a cauldron like that. But you mentioned something about seismic activity? When my predecessor attempted to build the cauldron, construction was disrupted by a series of earthquakes. The data core had already been built, but the rest of the facility sustained damage. So, she began again. A second core was built. However, when more tremblers occurred, she abandoned the site. Lucky for us. Are the quakes still happening? No, though they did also create instabilities in other facilities in the region. I should be going. Goodbye, Aloy.
know there used to be a rainforest so big the old ones called it the lungs of the planet? That sounds lovely. Yeah. They burned it to the ground at some point. Oh, But they helped bring part of it back in Sobek's time. that's good to hear. I wonder if it grew back after Zero Dawn. Wherever it is. I'd like to think so. Với tình hình là bây giờ nếu mà ngồi nghe lời thoại này chắc xỉu chết quá. Cho nên chúng ta sẽ học lại vào clip kế tiếp. Aloy, I hear you're heading to the coast. If you need to resupply en route, I suggest stopping in Fall's Edge. It's a lowland clan village southwest of the Grove, in the heart of the jungle. Got it. Thanks for the advice. Đi lộn đường rồi. Đường bên đây nó mới có cái chỗ lưu. Với lại mình cũng mới chỉ có unlock được có 2 cái khu sản xuất robot thôi à. I just think she talks a lot. You would too if you knew everything there is to know about everything. She can also crank out a whole army of machines to kick your sorry behind once she's fixed. Well, I guess I just better stay on her good side then. Ok, qua điểm lưu này rồi chúng ta sẽ tạm dừng ha. Cảm ơn mọi người đã xem. Good night. Hồi lộn lại vậy quá. Bye bye. See you again.